Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với channel của mình. Trong video hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn hay là giúp các bạn làm quen với phần mềm với các tính năng mới của phần mềm Camtasia phiên bản 2021 gọi là Camtasia. Đây là phiên bản mới ra nhé, mới ra được cách đây 3 tuần đấy, Camtasia 2021. Hiện tại mình vẫn đang thử thôi, vẫn đang trial, còn khoảng 8 ngày nữa thì hết bản free trial. Còn phần mềm mình đang dùng là phần mềm Camtasia phiên bản 2020. Bản 2021 thì nó có một số tính năng cập nhật ấy, mình thấy nó rất là hay. Tuy nhiên ấy, thì đối với mình thì mình đang thấy cái bản 2020 này nó cũng đang là xịn rồi. Đâm ra là đang cập nhật, đang phân vân. Cái cập nhật thì nó sẽ mất hơn 100 đô, 130 mấy đô. Thế thì mình sẽ làm một cái vòng hướng dẫn các cái tính năng mới để cho các bạn có thể biết được là nó có những cái gì nó có hay hay dở, và đưa ra cái ý kiến cá nhân của mình. Nói chung là mình đánh giá chủ quan thôi chứ mình chả biết. Thế còn nếu như mà các bạn nào mà mới mà các bạn mới sử dụng, bạn chưa sử dụng ấy, thì các bạn nên tải về sử dụng thử. Tại vì phần mềm 2021 này rất là hay, cập nhật rất là nhiều tính năng. Nói chung là Camtasia là gì thì đây các bạn có thể nhìn này. Camtasia nó là một cái phần mềm mà biên tập video, quay màn hình và tạo các nội dung đào tạo, e-learning, rồi là nội dung hướng dẫn sử dụng sản phẩm. Nói chung là nếu như mà nói về cái điểm mạnh nhất của Camtasia thì nó chính là phục vụ cho giáo dục và đào tạo, chứ nó không phải là mạnh nhất về làm edit video, rồi edit vlog, rồi vlog travel các kiểu. Nói chung một số người thì cứ giới thiệu là dùng phần mềm này cho nó dễ, rồi sử dụng nó đơn giản rồi thế này kia, nhưng thực ra nó cũng không phải đúng như thế. Bởi vì Camtasia nó là phần mềm giáo dục, nó sẽ tương đối phức tạp hơn các cái phần mềm edit video bình thường như Filmora hoặc Movavi. Tuy nhiên nó sẽ mạnh hơn ở một số điểm và nó yếu hơn một số điểm, thì cái đấy mình phải chấp nhận. Thế còn nếu mà mình muốn làm được cái nội dung ấy đúng với mục đích của mình ấy, thì các bạn sẽ phải dùng đúng cái phần mềm mà các bạn chọn. Camtasia nó không hề rẻ nhé. Một số bạn cứ khuyên các bạn mới làm YouTube rồi các bạn nên dùng Camtasia, các bạn khuyên thế thì Camtasia này giá của nó sau khi mà có mã giảm giá của mình ấy, giảm được 10% ấy, là nó là 5,2 triệu, thì nó chỉ phù hợp với lại doanh nghiệp thôi, chứ không hoặc là bạn nào xịn lắm thì bạn mới dùng. Chứ còn cái phần mềm này nó giá hơn 5 triệu mà các bạn mua về các bạn làm vlog thì thôi chịu các bạn luôn. Thế còn mua thì nó cũng rẻ thôi, 5,2 triệu thì nó sẽ cài được trên 2 máy. Nên ra là các bạn, nếu mà các bạn muốn mua thì các bạn có thể tham khảo các đường link mình đặt bên dưới để dùng mã giảm giá các thứ cho tiết kiệm tiền. Thế còn nếu mà bạn nào muốn nâng cấp thì nó sẽ từ 2020 ấy, bản 2020 lên bản 2021 ấy là sẽ mất 139 đô. Còn để mua Camtasia thì các bạn có thể kích vào nút này, nút Buy Now này, các bạn xem mã giảm giá như các kiểu rồi đây. Đây, 249 đô nhé. Đây là cái bản quyền trọn đời. Dùng mua một lần thôi, trả một lần. Thế cài được trên 2 máy, cho dùng cho cả Windows và Mac. Nói đi. Bây giờ bố đang quay rồi. Bố đang quay rồi. Con tự tắm đi, mọi người ở đấy đầy ra. Ok. Mình sẽ phải dừng lại một tí để cho con mình đi tắm. Chào các bạn. Tạm dừng. 2000 years later. Ok, đây là cái trang mua nhé. Thì các bạn có thể kích vào nút này, Add to cart để các bạn mua. Sau đấy các bạn kích vào nút Review Cart and Check Out, tức là để check out ra ngoài. Check out, sau đấy các bạn nhập cái mã, tắt cái quảng cáo này đi. Các bạn nhập đây là 249 nhé. Sau các bạn enter coupon code này, các bạn nhập vào cái mã là e-learning cam. Đó. Các bạn dùng cái mã này nhé, thì các bạn apply thì các bạn sẽ tiết kiệm được 10%. Đây, còn 224 đấy. Sau các bạn nhập email vào đây, thế là các bạn check out, thế là người ta sẽ hoàn thành cái việc thanh toán cho bạn. Đấy là mua. Còn bây giờ mình sẽ tắt đi nhé. Tắt cái trang này đi. Còn đây là bản Camtasia 2021. Ra mình sẽ đi lướt qua các cái tính năng mới của Camtasia ấy, mà mình thấy nó hay ấy, mà các bạn nên quan tâm đến. Còn ở ngoài thì nó hơi khác tí. Thế mà bây giờ mình tắt đi thì nó lại hơi bị tức là tắt đi thì nó sẽ quay trở lại cái trang bắt đầu ấy, khởi động lên nó hơi lâu. Tức là ở ngoài thì nó cũng chẳng có gì cả, nó có mấy cái giao diện nó hơi khác cái trang Camtasia 2020 tí thôi. Thế còn đây là trong cái phần video editor. Thế còn cái mà quay màn hình của nó thì nó sẽ bỏ đi một số tính năng, như kiểu là cái hiệu ứng mà tô màu
vẽ viền các thứ ở trên màn hình khi mà đang quay ấy. Bây giờ không còn nữa, nó rút gọn đi. Thế còn về cơ bản thì nó vẫn thế. Thế hôm nào mình sẽ làm về so sánh giữa hai cái phần mềm quay màn hình Camtasia 2020 và 2021 ấy. Đợi mấy hôm nữa để mình mua bản quyền đã. Mua bản quyền bản 21 này đã cập nhật lên 139 đô. Thế còn bây giờ ở trong phần mềm thì cái mà mình quan tâm đầu tiên ấy, cái tính năng đầu tiên đấy là cái tính năng tạo proxy. Tạo proxy ở Camtasia 2021 thì cái này nó rất là quan trọng. Bởi vì trước nay các bạn quan tâm là Camtasia nó là phần mềm edit video, nhưng mà thực ra nó không phải, nó chỉ là phần mềm giáo dục, tức là nó chủ yếu là edit các cái video quay màn hình ấy, quay màn hình. Thế còn edit video thì các bạn chạy nó sẽ hơi bị lag nếu như mà máy tính các bạn cấu hình thấp, các bạn phải cần cấu hình cao. Thì bây giờ ấy thì ok rồi, bây giờ nó có cái proxy. Em mà ví dụ mình sẽ xóa cái timeline này đi nhé. Ví dụ mình sẽ xóa cái timeline này đi. Sau đây ở trong phần media mình đã import vào một số cái file rồi. File này là file 4K này. Khi mà bạn đưa video vào trong Camtasia 2021 ấy, thì nó sẽ tự động tạo proxy cho bạn. Tự động tạo proxy, sau đấy các bạn có cái chấm bằng vàng này. Đây, chấm bằng vàng khi bạn di đến thì nó ghi này, media type là proxy type. Để cho các bạn nào chưa biết về proxy thì mình giải thích nhé. Khi mà bạn edit cái video mà nó có cái tức là edit video 4K hoặc 2K7 hoặc là kể 6K 8K ấy, thì đấy là những cái video có độ phân giải cao. Thì khi mà đưa vào phần mềm ấy, nếu mà không có proxy, không có tính năng proxy ấy, thì bạn sẽ edit nó sẽ rất bị giật cực kỳ luôn. Cho dù là máy tính của bạn có khỏe đi chăng nữa thì nó vẫn rất là giật. Nói đúng lại, nếu như ông file 10 bit nữa thì nó còn càng giật nữa. Thì để mọi phần mềm thì thực ra đa số các phần mềm nó đều có cái tính năng tạo proxy để nó tạo ra một cái phiên bản, tức là phiên bản có cái độ phân giải thấp hơn, để cho phần mềm có thể làm việc được, bạn có thể cắt ghép làm việc được trên cái bản đấy, giống như là có một cái ảnh phản chiếu của cái file gốc. Nhưng mà khi mà xuất ra ấy, thì nó sẽ dùng cái file gốc để nó xuất, đâm ra bạn không phải lo lắng về chất lượng. Thế còn đây là cái tính năng mới ở trong Camtasia 2021. Để tạo proxy ở trong Camtasia thì rất đơn giản, bạn có thể kích chuột này, kích chuột phải vào cái file ở trong phần media ấy, sau các bạn đi đến phần proxy video này. Đấy, các bạn ấn vào nút này, create proxy video. Nếu như đã có proxy rồi mà các bạn muốn xóa đi thì các bạn delete đi, ấn delete proxy đi. Ví dụ cái file này có rồi, mình có thể delete proxy đi, đơn giản đúng không? Delete proxy đi, thì khi đấy mình dùng cái file này nó sẽ không phải là file proxy, thì nó sẽ như bình thường. Và nếu mà nó cấu hình cao, độ phân giải cao thì nó sẽ giật như bình thường. Thế còn nếu mà để tạo ấy thì các bạn có thể quét chọn, sau đấy các bạn kích chuột phải, các bạn chọn là proxy video, sau đấy là tạo create proxy. Đấy, khi mà các bạn nhấn create proxy để nhấn tạo ấy, nó sẽ mất thời gian. Các bạn nhìn này, có cái đường chạy này, nó sẽ mất thời gian. Còn nếu trong khi nó tạo mà các bạn vẫn bắt đầu edit video ấy, sẽ cũng vẫn đang giật. Bởi vì bản thân phần mềm đang làm việc. Tuy nhiên là Camtasia 2021 này thì nó tạo rất là nhanh. Cái vèo cái xong rồi. Bây giờ bạn có thể kéo va hai cái file này xuống timeline. Ví dụ đây là hai cái file, tức là hai cái file 4K nhé. Nếu như mà mình không quay màn hình, không kiếp gì thì mình play nó sẽ rất là mượt. Đây các bạn nhìn này, đấy, rất là mượt, không còn bị giật lag như bình thường nữa. Thì đấy là một cái mà tiến bộ của Camtasia 2021 thì các bạn nên cân nhắc. Bây giờ mình có thể edit video các thứ hoàn toàn thẳng trên phần mềm này luôn, chứ cũng không cần phải dùng mấy cái phần mềm khác để edit video nữa. Đó, ok. Bây giờ mình xóa đi. Đấy là cái thứ nhất về proxy. Cái thứ hai nữa là mình quan tâm nữa là thêm rất là nhiều hiệu ứng chuyển cảnh thêm mới nhé. Tức là bình thường ấy thì Camtasia nó sẽ có khoảng 50 cái chuyển cảnh, hiệu ứng chuyển cảnh. Nhưng mà bây giờ ấy người ta thêm vào khoảng 75, hơn 75 cái nữa. Tức là bây giờ 50 cộng 75 là hơn 100 cái. Đây này. Đây là cái trong phần chuyển cảnh nhé, chuyển cảnh của Camtasia này, các bạn nhìn này, nhiều bạn kéo này, kéo mỏi tay luôn, kéo mỏi tay từ trên xuống dưới luôn, mà có rất nhiều chuyển cảnh đẹp đấy. Thực ra cái thằng TechSmith này thì nó cập nhật thì mỗi năm nó cập nhật một lần thôi, nhưng mà mỗi một lần cập nhật của nó thì nó lại tương đối cập nhật những cái chất lượng. Đây rất là nhiều chuyển cảnh luôn. Ví dụ mấy cái đây, các bạn đưa xuống cái này, kéo video xuống thì bạn đi vào phần chuyển cảnh ấy, transition này, bạn kéo xuống. Có rất là nhiều loại, ví dụ loại fan này cũng loại mới này, mình kéo vào đây này, đây kéo đây, có rất là nhiều cái loại chuyển cảnh đó. Nói chung là chuyển cảnh thì rất đẹp và rất nhiều. Nếu bạn nào mà hay dùng nhiều chuyển cảnh ấy thì các bạn cũng nên cân nhắc. Mình thì thường thì mình ít dùng chuyển cảnh ở trong các cái bài giảng ấy, dùng 1-2 kiểu thôi chứ cũng không quá quan trọng này. Nhưng mà bây giờ nếu mà làm video ấy thì những cái này nó rất là hay, tại vì những cái chuyển cảnh của Camtasia này thường nó rất là đẹp, nó đẹp hơn các cái phần mềm khác đó, trông rất là đẹp và chuyên nghiệp.
Đó là tính năng thứ hai về chuyển cảnh. Thế còn tính năng thứ ba nó liên quan đến cái webcam hoặc là video. Thì khi mà bạn làm video ấy, bạn thường hay thấy cái webcam của mình nó cứ tròn tròn đấy. Tức là nó tròn tròn ở trên cái màn hình ngay góc này này. Nhưng mà cái tính năng đấy thì ở trong Camtasia 2020 thì mình tạo hơi phiền. Tức là mình phải đi add một cái này, tức là add thêm một cái shape này, cái shape một hình tròn này lên cái webcam này, xong rồi mình chọn cái tính năng gọi là đây này, tính năng luminosity này thì nó mới ra. Thế nhưng mà bây giờ ấy thì ở Camtasia 2021 nó có một cái hiệu ứng nó gọi là corner rounding. Corner rounding ấy thì bản chất nó có thể dùng được cho tất cả luôn. Ví dụ cái video này chẳng hạn, video này mình kéo timeline, mình có thể áp dụng cái hiệu ứng corner rounding, tức là hiệu ứng là bo góc tròn xung quanh. Thì bo góc tròn xung quanh đấy các bạn sẽ đi vào phần này, phần visual effect nhé. Sau đấy đây có một cái tính năng cái hiệu ứng là corner rounding. Các bạn kéo và thả trực tiếp vào video, sau đấy các bạn đi tiếp theo là các bạn chỉnh. Các bạn chỉnh cái corner, chỉnh cái corner đầu tiên radius, tức là cái bán kính của nó đầu tiên là 20 ở phần property này nhé, 20 này. Đó, đấy bạn kéo lên này. Ví dụ bạn càng kéo thì nó sẽ càng tròn lại này. Đấy. Nó rất là tiện. Ví dụ cái này bạn đưa vào cái webcam của bạn ấy, sau bạn đặt ở góc màn hình này. Đó, bạn đặt ngay góc màn hình như này là bạn tạo được một cái kiểu dạng webcam rất là đẹp mà nó không cần phải làm nhiều cái hiệu ứng gì cả. Thế còn cái corner này thì bạn có mấy cái tùy chỉnh. Ví dụ bạn chọn ở cái này, nó tức là chọn cái đen chỗ này, nó sẽ bỏ cái góc mà bạn chọn đi. Ví dụ bạn bỏ hai góc này đi và bạn chỉnh thì nó sẽ chỉ bo hai góc bên này thôi, thì nó cũng rất là hay. Thế còn bạn có thể thêm một cái này nữa, tắt bật hiệu ứng. Đây, cái tắt bật hiệu ứng này cũng là cái mới ở trong Camtasia 2021 nhé. Tức là trước đấy nếu mà bạn muốn tắt thì bạn chỉ có ấn nút này, nút tắt này đi này. Thế còn bây giờ nó cho phép bạn là tắt đây, tắt lên bật xuống này. Tất cả các hiệu ứng bây giờ đưa vào bạn đều có cái tắt lên bật xuống này để cho nó gọi là hiển thị ra xem là mình dùng như nào, mình có dùng hay không ấy. Đó, ví dụ bật lên. Đây là cái tính năng corner rounding nhé. Bây giờ ví dụ mình sẽ scale lại nó cho to lên. Nhìn đấy, các bạn nhìn thấy trông giống hình cái lá này. Bây giờ tắt đi, tắt hai cái đi. Đây là hình tròn. Thế ngoài ra ở phần hiệu ứng thêm nữa thì nó có thêm hai cái hiệu ứng nữa ở chỗ trong phần visual effect này. Một là cái motion blur và cái media matte này. Chả hiểu đọc là matte hay là media matte này, nó giống như là cái một dạng kiểu dạng trộn video, gọi là blending option ở trong các phần mềm edit video. Trước đấy thì nó có cái track matte này. Đây gọi là về track matte đây nhá. Ví dụ bạn kích chuột phải nó gọi là track matte, nhưng mà track matte này thì nó sẽ áp dụng cho cả một cái track ở trên timeline. Tức là nó lại hơi phiền ở cái là khi mà mình đang làm video ở đây mà mình cho nó track matte ở đây ấy. Ví dụ để mình ví dụ cho các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ bỏ cái hiệu ứng corner rounding này. Mình muốn thêm cái hình tròn giống như là cho cái webcam của mình ấy. Ví dụ như này, bình thường ở Camtasia 2020 là mình sẽ thêm cho nó một cái shape. Đây, ví dụ cái shape này, shape tròn đúng không? Mình đặt ở trên đỉnh của nó này. Đó, đặt ở trên đỉnh. Sau đấy mình kéo ở đây và mình đưa cái hình tròn này vào đây để tạo một cái video hình tròn. Đây, chỗ này đúng không? Kéo cái này to lên để ví dụ ở cái video mình nói ở đây. Sau đấy mình sẽ kích chuột phải vào cái track matte này. Sau đấy mình chọn luminosity. Đó, thì nó sẽ ra cái hình tròn này. Hình tròn ở đây như này. Đấy là track matte là như thế nhé. Thì cái phiền ở chỗ là gì? Là khi mà nếu mà bạn chọn ấy, bạn mà có các cái video các thứ ở trên timeline này nó cùng cái track đấy ấy, thì nó sẽ biến mất đi. Thế còn bây giờ có cái media matte này thì nó cũng tương tự như thế, nhưng mà nó tiện hơn. Đây, ví dụ mình cũng add một cái này, vẫn add một cái shape như thế này. Mình vẫn muốn tạo một cái hình tròn như này chẳng hạn. Đây là chỉ là ví dụ thôi nhé. Thì bây giờ mình muốn nó hiện lên giống như đấy. Giống lúc nãy mình không có chọn cái track matte này nữa, mà bây giờ mình sẽ đi vào visual effect. Mình chọn cái media matte để mình kéo mình thả vào đây. Đó. Tức là khi mà mình kéo mình thả vào đây ấy, thì nó rất là tiện. Tức là mình vẫn phải handle, tức là mình vẫn phải làm việc với hai cái này, vẫn kéo đi kéo lại như này. Nhưng nếu như mà mình đưa một cái nữa, tức là đưa một cái ảnh hay là cái video nữa mà nó trùng với cái track này ấy. Đó, nó trùng với cái track này, trùng với cái chỗ này thì nó sẽ không ảnh hưởng gì cả. Trùng với cái chỗ này thì nó sẽ không ảnh hưởng gì cả. Nó chỉ đưa cái video này thôi. Còn nếu như mà bạn chọn cái track matte như cũ ấy, thì đây này, ví dụ mình chọn cái track matte này, luminosity cho cái track này, thì cái video này nó cũng ảnh hưởng luôn. Đấy là một cái cải tiến rất là hay ở Camtasia 2021. Thì mình nghĩ là cái này nó hay. Nhưng mà đây nó chỉ là một cái ứng dụng thôi. Thế còn cái track matte này nó có ứng dụng khác nữa. Đây mình chọn none đi. Mình sẽ xóa đi nhé. Ví dụ nó có một cái ứng dụng khác nữa. Ở đây ví dụ tức là mình muốn tạo một cái dạng video chẳng hạn,
tức là cái dạng chữ video trong chữ chẳng hạn nhé, thì cái hiệu ứng cũ thì mình vẫn phải dùng cái checkmate, nó rất là mệt. Thế còn bây giờ mình sẽ có đi đến cái phần annotation này, mình add thêm một cái chữ này, ví dụ này, cái này video in trong chữ này đúng không? Đây mình text đi, có chữ text thôi, đơn giản thôi đúng không? Sau mình cho to lên, phóng to nó bự lên. Đấy, tức là mình muốn tạo tức là cái video của cô này ở trong cái chữ này. Thì bây giờ ấy, mình chỉ cần tạo như này thôi này. Mình đi vào cái visual effect này, mình kéo cái checkmate này, mình add vào cái chữ này thôi. Thế là xong rồi. Đúng không? Sau đấy ở bên này nó có phần tùy chọn này, các cái này, thì luminosity này, hoặc là alpha này, hoặc là alpha invert này. Invert thì nó sẽ bỏ cái phần trong ở trong chữ. Thế còn ở ngoài video, thế còn muốn tạo cái hiệu ứng mà tức là video trong chữ ấy, thì nó sẽ như này này. Đấy, nó sẽ rất là đẹp mà nó tiện, nó sẽ không ảnh hưởng đến timeline. Cái này mình thấy rất là hay. Đó là cái tính năng thứ 3. Thế còn tính năng thứ 4 đó là vẫn liên quan đến phần effect này nhá, đó là cái motion blur. Tức là motion blur giải thích với bạn đơn giản như này nhé. Khi mà bạn mắt thường của mình ấy, mà mình nhìn một cái vật thể nó chuyển động ấy, mà nó chuyển động quá nhanh ấy, thì mình sẽ không nhìn được, nó sẽ tạo ra cái hiệu ứng motion blur. Thế còn nhưng mà nếu như mà bạn bình thường ấy, phần tua nhanh tua tiếc các thứ video ấy, thì nó sẽ không có cái hiệu ứng motion blur. Nếu như là phần mềm nó không có thì cái này ấy, hiệu ứng motion blur này nó rất là tức là rất là phổ biến ở trong các cái phần mềm làm video. Đấy, để mà nhìn thì dễ rõ nhất là như này. Ví dụ bạn thêm một cái chữ vào trong timeline, bạn thêm một cái chữ, đây là chữ đúng không? Chữ bình thường, chữ bình thường. Sau đấy bạn thêm cho nó một cái behavior tức là một cái kiểu hiệu ứng bay vào ấy. Đây, behavior bay vào như này. Ví dụ mình cho cái explode này nhá, nó dễ nhất này, bạn kéo bạn thả vào. Thì khi mà bạn play đó, bạn nhìn thấy các cái chữ, các ký tự nó bay vào đúng không? Bay vào và bay ra. Khi mà nó bay ra này, đó, khi nó bay ra mà bạn nhìn đây này, các cái chữ này khi mà mình di chuyển nhá, nó sẽ không có cái, tức là không có cái hiệu ứng motion blur, không có hiệu ứng mờ. Thì ở cái bản 2020 thì mình không có cái tức là cái motion blur này. Thì đến bản 2021 thì bạn có thể add vào. Đấy, bạn add vào, bạn kéo bạn thả xuống. Bây giờ nó sẽ thêm cái hiệu ứng motion blur và nó rất là khác so với cái kia nhé. Tức là nó sẽ rất là hiệu ứng, nó rất thật, nó không kiểu fake nữa, fake nữa. Đây. Đó, bạn nhìn này, khi mà nó bay vào này, đấy, bay vào đây nó có hiệu ứng motion blur này, đó. Đấy, bay ra cũng thế luôn. Đó. Thế cái này ấy, thì khi nào mà nếu mà người nào làm phim làm video nhiều rồi ấy, thì người ta sẽ dễ nhận thấy. Thế còn bản thân mình thì mình cũng thấy cái tính năng này nó rất là hay, cái motion blur. Bởi vì khi có thể là bạn tua nhanh video ấy, bạn cũng nên cho cái motion blur này vào cho nó đẹp, cho nó kiểu cho nó thật, nó phù hợp với mắt người. Cái tính năng tiếp theo, còn một cái tính năng nữa ở trong Camtasia 2021 mà người ta đề cập đến nhưng mà ở trong bản Windows này mình chưa thấy có. Đó là khả năng chèn lút màu. Lút màu nó gọi là giống như ở trong các phần mềm làm video ấy, để chỉnh màu video các thứ cho nó nhanh ấy. Nhưng mà ở bản Windows này thì chưa thấy có. Chưa thấy có, nên ra là rất là phiền. Nó chỉ có ở trong bản Mac thôi. Thế có nghe nói thế, nghe nói là cài trên máy Mac thì sẽ có. Hy vọng là thời gian tới nó sẽ cập nhật. Thế còn cái cuối cùng mình muốn đề cập đến ở trong Camtasia 2021 đó là chính là cái phần audio. Đây là một cái effect mới, tức là effect emphasize tức là giống như là ví dụ ở Filmora là audio ducking. Đấy, còn ở các cái phần mềm khác thì nó sẽ là keyframe. Ví dụ bạn có một cái nhạc nền đúng không? Mà nhạc nền là bạn nói, ví dụ ở đây mình sẽ chèn một cái nhạc nền cho các bạn nghe về library này, về music này. Đây mình có một cái nhạc nền đại thôi, một cái thôi. Sau đấy là mình sẽ có một cái bản thu âm và tiếng nói của mình đúng không? Bây giờ mình sẽ vào phần thu âm, vào phần voice narration, mình thu âm một cái đây nhá, thu âm một cái đoạn nhá. Xin chào các bạn, đây là phiên bản thu âm ở trong Camtasia 2021, không biết là nó có hoạt động không. Ok, stop. Đây mình sẽ tắt nó đi. Rồi lưu nó vào, save. Không biết nó có ảnh hưởng đến cái bản thu âm ở trong Camtasia 2020 của mình không. Tuy nhiên ấy, khi mà ấy thì các bạn sẽ có cái hiệu ứng, ví dụ bình thường ấy. Bình thường là như này nhé. Bình thường là bạn sẽ play và nó sẽ tiếng bạn nói như này. Bạn muốn giảm đi, bạn lại phải giảm âm lượng của cái phần nhạc nền ở dưới này đi đúng không? Để cho tiếng nói nó đỡ trộn đúng không? Nhưng mà bây giờ ở trong cái tính năng mới của Camtasia 2021 này, bạn sẽ có thể add vào audio effect. Bạn có thể add cái emphasize này. Bạn kéo và thả nó vào đây. Tức là bây giờ nó sẽ nhấn mạnh cái phần này và nó sẽ giảm đi ở cái phần dưới này. Đó, đấy, kích vào đây. Outside này, đây bạn có thêm mấy tính năng chỉnh nữa. Emphasize bao nhiêu phần trăm, 100% hay là gì này. Đấy, các bạn này nhìn này, kéo này. RAM position, outside, span hay inside.
Đấy, mấy cái này tính năng này thì bạn không cần quan tâm, nhưng mà bạn nghe đã trước đã nhé. Bây giờ bạn nghe xem nó khác nhiều so với tí nữa mình sẽ bật tắt cái tính năng này đây. Đây. Nhạc này, đây là có nhé, có emphasize nhé. Xin chào các bạn, đây là phiên bản thu âm ở trong Camtasia 2021, không biết là nó có hoạt động không. Đấy các bạn thấy không? Tức là khi mà nhạc đang to nhưng mà sau đến có cái emphasize ở cái phần nói này ấy, là cái nhạc nó đã nhỏ xuống, nhưng mà bạn nhìn sóng âm ở phần nhạc nó vẫn không thay đổi bình thường. Thế còn nếu mà không ấy, bình thường ấy là mình phải add keyframe ở kiểu này này, add 2 cái keyframe, keyframe ở đây, keyframe ở chỗ này, keyframe ở đây, sau đấy bài mình kéo cái phần này thấp xuống này, kéo thấp xuống khi nào mình nói ấy, nó kiểu như thế. Nên là nó rất là phiền. Ví dụ bây giờ mình sẽ tắt đi nhé, mình sẽ tắt cái emphasize này đi cho các bạn xem nó như nào nhé. Đây, tắt emphasize đi, các bạn nói này, nhạc nó sẽ chèn vào tiếng này. Xin chào các bạn, đây là phiên bản thu âm ở trong Camtasia. Đấy các bạn thấy không? Tức là nó tiếng nói nó sẽ chèn vào cái nhạc này. Tức là cái tính năng này mình cũng đánh giá nó rất là hay ở trong Camtasia 2021. Thế thôi. Thế còn tất cả mấy cái râu ria các thứ thì nó vẫn y hệt như nhau, export, export các thứ nó vẫn như nhau. Người ta nói là có cải thiện một số thứ nhưng mà mình nghĩ là nó cũng chả có gì đâu. Vẫn còn một cái các bạn ạ, đang nghe đi giờ mình nhớ ra. Camtasia thì nó có một cái nữa là nó bản 21 này thì nó sẽ hỗ trợ cái file Lottie. Mà file Lottie thì mình mới tìm hiểu cũng chả biết nó là gì cả. Hóa ra nó là cái file mà của các cái phần mềm, tức là phần mềm animation ấy, tạo file hoạt hình ấy, thì Camtasia nó sẽ hỗ trợ cái đấy. Thì mình thì nói chung là cũng nói thật là chả hiểu cái đấy là cái gì. Thật ra nếu như mà bạn nào mà làm các cái quen với phần mềm hoạt hình và dùng kết hợp với Camtasia ấy, thì các bạn có thể tìm hiểu thêm. File Lottie như kiểu Lotte. Ok. Đấy là tất cả những cái gì mà các bạn cần quan tâm khi mà các bạn để tâm đến cái Camtasia 2021, để mà các bạn muốn nâng cấp hay không. Thế còn nếu mà các bạn muốn quan tâm đến phần mềm này, muốn làm một cái hướng dẫn sử dụng từ A đến Z cho người mới bắt đầu ấy, thì mình sẽ cố gắng mình làm cho các bạn một cái phiên bản Camtasia 2021. Thế còn 2020 thì các bạn có thể xem mình sẽ đặt ở đây, nó y hệt như này thôi, cộng với lại các cái tính năng này. Ok, mình hy vọng là video này hữu ích với các bạn. Nếu như các bạn có thắc mắc gì thì các bạn có thể comment ở bên dưới. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Goodbye.